Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem phiên bản 13.4 sẽ cập nhật sau đây khoảng 1 tuần. Sẽ có điều gì đặc biệt ở trong phiên bản này nhé. Chúng ta hãy cùng xem video clip chi tiết. Và đừng quên cho mình một like, share, subscribe channel và tham gia chương trình hội viên nữa nhé. Rồi, let's go. Đây là cái giao diện chào mừng khi mà chúng ta cài đặt thành công phiên bản 13.4 các bạn ạ. Đầu tiên thì nó sẽ giới thiệu về một cái phần da của đơn vị và da của căn cứ và da của xe tải khai thác mới ở trong con đường Anh Dũng các bạn nhá. Và ở đây chúng ta có thêm thêm thông tin về một cái là phần da có thể nâng cấp được ở trong cái dành cho những người chơi mà tham gia vào cấp độ Epic, tham gia vào cấp độ huyền thoại. Thì cái thay đổi này là mình đã có một video clip dành riêng cho các bạn rồi. Và sau này sẽ xem cái phần da mà có thể nâng cấp được này nó sẽ như thế nào. Mình sẽ cung cấp thêm thông tin cho các bạn về các video clip tiếp theo. Rồi, ở đây thì nó có thêm các thông tin mô tả về cái cơ chế để chúng ta có thể nhận được các đồng xu Anh Dũng. Và nó sẽ mở các khóa, các cái kho hàng để chúng ta có thể mua dựa trên cái đồng xu Anh Dũng và đồng xu mới ở các chiến trường huyền thoại các bạn nhá. Đó, và đây là lịch trình. Chúng ta sẽ bắt đầu cái lịch trình này. Đây là cái máy chủ của mình thôi. Còn sau này máy chủ thật của các bạn thì nó sẽ có lịch trình khác. Nhưng đại khái là cái tính năng mô tả về lịch trình nó sẽ rõ hơn để chúng ta sẽ thấy khi nào thì chúng ta nên tham gia vào cấp độ Legendary, khi nào thì các kho hàng sẽ mở ra. Đấy là cái lịch trình nó sẽ thể hiện. Ok. Rồi, tiếp theo một cái thông tin khá là thú vị ở phiên bản 13.4, nhà phát hành muốn đem đến một sự tiếp cận dễ hơn dành cho những người mới khi chúng ta tham gia vào trong trò chơi với sự đồ sộ về hệ thống sĩ quan cũng như là các đơn vị. Thì nhà phát hành đã tạo ra một cơ chế cho phép là gợi ý những cặp đôi phù hợp dành cho từng đơn vị luôn. Thật là tuyệt vời. Mình đánh giá cái tính năng này cực kỳ cao các bạn ạ. Bởi vì những người chơi mới chúng ta chưa có kinh nghiệm tiếp cận đến trò chơi này thì những khuyến nghị ở trong hệ thống trò chơi giữa việc bắt cặp các sĩ quan sẽ làm cho họ tiếp cận dễ hơn và chúng ta tránh được việc nâng cấp sai lầm về các sĩ quan hơn. Và hãy cùng xem cái tính năng này nó là cái gì nhá. Về sau đó. Rồi, ở đây có thêm hai cái sĩ quan mới. Một là sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng. Cụ thể là các đơn vị trực thăng helicopter. Mình đã có một video clip giới thiệu rồi và cũng có một video clip về kiểm thử sức mạnh của anh chàng này rồi. Nếu như chưa xem thì hãy xem lại video clip đó để xem anh chàng này mạnh đến đâu nhá. Và cũng có một sĩ quan dành cho pháo binh mới. Cái anh chàng sĩ quan này cũng khá là bá đạo đấy. Mình cũng chưa có dịp kiểm thử anh chàng này xem là tấn công vào căn cứ và các công trình phòng thủ thì sức mạnh của anh ta đến đâu. Hãy cùng chờ xem video clip mới nhất của mình về anh chàng này nhá. Rồi, đấy là những thông tin về cái sơ qua về cái phiên bản 13.4. Thì hiện tại ở cái máy chủ của mình đã mở quầy rượu. Chúng ta sẽ cùng kiểm tra một chút xem sĩ quan quầy rượu có sĩ quan mới nào không. Thì hiện tại là tháng này chưa có các bạn ạ. Có lẽ là chúng ta sẽ phải đợi tháng sau. Bởi vì cái sĩ quan tiêm kích nhiều khả năng sẽ nằm ở trong quầy rượu. Nhưng mà hiện tại chưa xuất hiện ngay trong tháng này. Có lẽ là phải đợi tháng 2 các bạn ạ. Ok, rồi cũng không sao cả. Đấy, lướt qua một vòng thì hiện tại cũng chưa có cái gì. Thôi thì bây giờ cũng xem chi tiết về những cái thứ thay đổi mới đi. Đầu tiên là sĩ quan dành cho xe tăng. Mình nhầm một chút, sĩ quan này. Đấy, sĩ quan này là thế hệ thứ 5 và cụ thể là dành cho trực thăng các bạn nhá. Đấy, miễn phí luôn. Ok. Đấy, bộ kỹ năng của anh chàng này thì mình đã giới thiệu trước cho các bạn ở trong video clip trước rồi. Tổng hợp lại là đơn giản là kỹ năng chiến thuật là bắn ra một phần sát thương với hệ số là 1800. Đồng thời là nếu như triển khai trên các đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng thì cái hệ số này cũng được tăng thêm là 15% nữa trong 8 giây. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng đặc biệt luôn. Đấy, kỹ năng này là triển khai trên các đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng và tấn công các binh đoàn mặt đất của kẻ địch thì nó sẽ phá đi một lớp giáp và cái phá lớp giáp này nó sẽ giảm kháng sát thương. Cái kỹ năng này chúng ta cũng đã có rất nhiều các sĩ quan có kỹ năng này rồi, giảm kháng sát thương của kẻ địch đi 25% và có thể kích hoạt được mỗi một lần mỗi 2 giây. Đấy, trong vòng 4 giây cơ. Đấy, như vậy là tối đa được 50% kháng.
Rồi, khi mà triển khai cho sĩ quan này trên các đơn vị xe tăng và trực thăng thì sẽ tăng cường tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường lên thêm 20%. Đồng thời nếu như mà né tránh một đòn tấn công, ở đây nó chỉ nói là đòn tấn công thôi chứ nó cũng không nói là đòn tấn công thường hay là đòn tấn công kỹ năng. Nhớ nhá. Thì cái đòn tấn công thường ấy, cái tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường sẽ được giới hạn là tăng thêm 15% nữa. Mình nhầm, tăng thêm 5% nữa trong vòng 8 giây. Đấy, trong vòng 8 giây và có thể cộng dồn tối đa 5 lần. Ấy. Ok nhỉ, sao lại có thêm một dòng là fire power 15% thì có khả năng cái chỗ này nó đang có vấn đề các bạn ạ. Đấy, đây là phiên bản ở máy chủ của mình nhá. Rồi, tăng thêm sát thương và kháng sát thương 12,5% thôi. Và cuối cùng là kỹ năng đặc biệt là nếu như mà tham gia vào khi mà triển khai cho các đơn vị trực thăng và xe tăng. Đấy, trực thăng và xe tăng. Cụ thể đây là diệt tăng này. Xe tăng nó vẫn được cái dòng đầu tiên nhá, là tăng cái tỷ lệ né tránh, tăng cái cơ hội né tránh lên 15% trong bao nhiêu giây đầu khi mà tham gia vào giao tranh. Chỗ này là bị lỗi này. Đấy, chỗ này là bị lỗi. Ok, 12 giây trong khi tham gia vào giao tranh, chỉ số này đang bị lỗi rồi. Nhà phát hành có đã phải sửa thôi. Còn nếu các bạn muốn chi tiết thì xem lại video clip trước của mình về anh chàng này. Ok, thì kiểm thử anh chàng này là mình đã có một bài kiểm thử cho các bạn xem rồi. Còn bây giờ hãy xem hệ thống gợi ý sĩ quan này. Bấm vào đây. Đấy, thật là tuyệt vời, không có gì để bàn nữa các bạn ạ. Ở đây nó chia ra làm các cái đơn vị xe tăng chủ lực này, xe tăng chiến đấu hạng trung này, xe tăng hạng nhẹ này, xe tăng hạng nặng này, xe tăng hạng siêu nặng này, xe tăng chiến đấu chủ lực này, xe tăng diệt tăng này, trực thăng này, dàn phóng tên lửa này, pháo binh này, pháo chống tăng này và bộ binh. Ấy, rất nhiều các cặp đôi được hệ thống gợi ý. Như vậy là chúng ta sẽ có một phần tiếp cận trò chơi dễ hơn so với việc là chúng ta phải tự đi tìm hiểu những người chơi khác rồi tự đi tìm hiểu ở trên các kênh khác, đúng không? Ở đây nó có sẵn các cặp đôi rồi. Vậy thì mình sẽ thử cho các đơn vị trực thăng đi, mới nhất bây giờ. Đấy, hệ thống nó đã gợi ý luôn cho chúng ta là sĩ quan. Đấy, như thế nào. Và nó có các thẻ ở đây, thẻ balance là thẻ cân bằng này, thẻ advance là thẻ có lợi thế lớn này. Đấy, top tier tức là thẻ sĩ quan cao cấp. Đúng không? Cao cấp là dùng luôn hai con quầy rượu, còn gì bằng nữa. Đấy. Rồi đến bây giờ là cái thẻ cân bằng là dùng cho những người chơi nông dân như chúng ta. Các bạn có thể chọn Haymaker cộng với lại Lady Shadow, một cặp đôi hoàn toàn tuyệt vời. Ở đây có nút tag này là gì? Là để mình đánh dấu vào, để sau này nó sẽ gợi ý ở trong cái phần lựa chọn sĩ quan cho từng đơn vị để mình có thể tập trung nhiều hơn. Đấy, và nó cũng mô tả luôn. Ở đây là dạng cân bằng. Đấy, và linh hoạt. Đấy, cân bằng cho các đơn vị xe tăng. Lady Shadow có thể cung cấp được lượng đam thuần, trong khi Haymaker có thể cung cấp được lượng hỗ trợ về sát thương kỹ năng. Đấy, và tỷ lệ né tránh cho phép có khả năng linh hoạt trong việc tấn công và phòng thủ. Quá là tuyệt vời đúng không? Phân tích ưu và nhược điểm luôn. Nếu các bạn thích trường phái nào thì chúng ta lựa chọn cái đó. Đúng không? Và ở đây là bắt cặp giữa các sĩ quan của quầy rượu. Các bạn cũng thể xem đây. Mình sẽ xem pháo đi. Đấy, pháo này, đầu tiên là đánh đồng này. Tuyệt vời đấy, ok, hay không? Đấy, nếu hay thì cho mình một like nhá. Rồi, đánh đồng này, cân bằng này, có thẻ là gì? Phòng thủ cân bằng luôn, ngon chết nha. Đấy, sĩ quan mới là công thành. Ôi giời, đúng là tuyệt vời. Đây là phòng thủ này. Đấy, đây cũng công thành này. Đấy, hay. Tuyệt vời. Gì nhỉ? Bây giờ để xem xe tăng chiến đấu chủ lực nào. Đấy, cặp đôi phòng thủ này. Hay chưa? Đó, cặp đôi vừa công thành lại vừa đánh đồng này. Úi giời, tuyệt vời. Đấy, và sau đó mình sẽ có những video clip để kiểm thử những cái hệ thống gợi ý này, những cái sĩ quan mà do hệ thống gợi ý này, để những bài kiểm thử đấy nó sẽ có sức mạnh như thế nào, các bạn hiểu không? Đấy, có content rồi. Đấy, còn đây là xe tăng hạng siêu nặng này. Đấy, cặp đôi này đúng là best. Đấy, còn đây là dĩ nhiên là nếu như có tiền thì chúng ta chơi anh chàng này. Đó. Phòng thủ đấy, ôi hệ thống này thông minh nhá. Đấy, triển khai hai sĩ quan này cho xe tăng hạng siêu nặng thì bật khiên lên nó sẽ được nhiều độ bền hơn nhá. Đấy, tuyệt vời. Đấy. Rồi không quân thì sao nhỉ? Không quân thì này, bomber thì đúng là cặp này là best này. Đấy, 3 lần này, hai cặp này như nhau. Đúng không? Đấy, toàn 3 lần hết, tức là chúng ta hoàn toàn lựa chọn tuyệt vời, và dưới này nó sẽ có những gợi ý cơ bản. Đấy, xe tăng máy bay chiến đấu này. Ok. Máy bay chiến đấu. Ok. Đó. Cặp đôi đây rồi. Úi giời. Đây, sĩ quan mới của chúng ta. Nó chưa xuất hiện ở dàn sĩ quan thì chứng tỏ cô nàng này sẽ là sĩ quan quầy rượu các bạn ạ. Rượu mà kết hợp với Night Howl đánh đồng. Tuyệt vời. Rồi, tàu chiến thì sao nhỉ? Lượn qua một lượt tàu thiết giáp này. Ui,
đúng bài rồi các bạn ạ. Xích là đi tấn công phòng thủ, còn đây đánh đồng thì có hỗ trợ của anh chàng thuyền trưởng bất bại cộng với kỹ năng sĩ quan đến từ ngọn lửa dâng cao thì quá là tuyệt vời, vừa cứng vừa tốt. Đây là dành cho tàu thiết giáp nhé. Đấy, rồi tàu phòng không này, anti aircraft này, tàu phòng không này, chơi cặp này là chơi đánh đồng có khả năng phòng thủ nhưng mà không khoái lắm. Xích này, rồi fuel này, xích này, anti aircraft. Đây là tàu ấy, tàu sân bay, mình xin lỗi. Aircraft, đây là tàu, đúng rồi, tàu phòng thủ, tàu phòng không. Đây tàu tên lửa này, thế này đúng là cặp đôi này là ok rồi. Tàu sân bay này, rồi tàu ngầm này. Ấy, đúng mình luôn, đúng ý luôn, tàu ngầm chơi cặp này là chuẩn bài, đúng không? Tàu săn ngầm này. Đấy, rồi ok, hay chưa? Nếu như hay thì cho một like, share, subscribe nhá. Ok, đấy, sau khi mình lựa chọn những cái sĩ quan xong ấy thì nó sẽ đưa lên hàng danh sách đầu tiên và có biểu tượng like màu xanh rất lớn, rất đẹp, rất nổi bật để các bạn có thể nhớ được luôn. Đấy, nếu như mà nó có thể làm thêm một cái hệ thống gợi ý dành món đồ nào dành cho sĩ quan nào nữa thì tuyệt vời đấy nha. Ok. Rồi, tạm thời là như thế là mình đã thấy đánh giá cái bản 13.4 này quá là ok đấy. Đấy, sĩ quan pháo binh này thì là được nâng cấp bất kỳ một đơn vị lục quân. Đấy, lên đến level 80 thôi, mở khóa. Ngon choét, ngầu lòi. Đúng không? Nhìn như tù vượt ngục ra ấy. Đúng không? Ở đây giống anh chàng mắt mắc hoặc là giống trong Mortal Kombat các bạn ạ. Rồi, nâng cấp đi. Đấy. Giờ ok, chúng ta sẽ review qua xem là cái đây. Vẫn chưa có các bạn. Hay nha. Đây là classic và có thể nâng cấp nha. Đây là pháo chống tăng đơn vị Mày chết. Ok. Rồi, 2 ngày nữa các bạn nhá, để mình sẽ xem là review nó sẽ có cái gì. Ok. Đấy, đúng không? Đây này, nó ghi là có thể nâng cấp này, skin của đơn vị này. Đấy, rồi. Ok. Hẹn gặp lại các bạn ở trong video clip tiếp theo. Có cái thông tin gì mới mình sẽ cập nhật cho các bạn, miễn là các bạn cứ follow channel của mình thì sẽ có nhiều thông tin mới lắm. Ok, sẽ cập nhật được thường xuyên. Rồi, xem trong này có cái gì đi. Trong này không có gì mới. Xem có skin gì mới không. Skin này cũng chưa có gì mới cả. Ok, chưa đến phần phòng bảo tàng cho nên là chưa có gì mới các bạn ạ. Rồi, sơ qua cái bản cập nhật 13.4 nó có những cái thông tin như vậy thôi. Thì mình có thể giới thiệu thêm cho các bạn về những cái thông tin khác sau khi mà mình đã có những cái thông tin nó rõ ràng hơn thì sẽ làm video clip tiếp theo. Ở đây là một phần giao diện của kênh chat được bố trí lại để nhìn cho nó đẹp hơn. Nhóm tất cả những cái thuộc tính chung vào với nhau để chúng ta tìm đấy cho nó dễ. Alien, đấy, World Chat, đó, cũng được nhỉ. Xem là phần profile có gì thay đổi không. Xem là một này, Moscow, San Francisco, Paramount, Rome, New York, Hawaii, Agency, Vancouver, Butterfest, On Cham. Cái này là cái mà mình không có. Đấy, gần có rồi. Ok. Đấy. Ui dồi, cái gì đây? Tham gia Anniversary. Đây là đợt kỷ niệm 2026 nha. Như vậy là khả năng sẽ có một cái đợt event rất lớn nha các bạn nha. Đấy, dành 4 triệu điểm mà. Ôi trời, 4 triệu điểm căng á. Búp kill nhiều lên. 750.000 năng lượng tiêu nhiều lên. Rồi là 550 triệu power, nâng cấp sức mạnh nhiều lên. Rồi là gì, đăng nhập thôi, cái này thì ok. Rồi là mua nhiều base skin lên thì mới được cái này. Ok, đấy, đây là cái mà sự kiện kỷ niệm năm 2026 nhá. Sự kiện 2025 thì mình chỉ có mỗi cái này thôi. Rồi, như vậy là khả năng chiến trường mới thì chúng ta cũng chưa có đâu. Chưa có mà bản đồ cấp độ 4 mới đâu các bạn ạ. Đấy, vào còn quét mùa 2025. Rồi, đấy, thông qua sơ qua nó chỉ có như vậy thôi. Xem các cái thông tin khác nó có bổ sung thêm những cái gì không.
không có các bạn ạ. Rồi đấy, thì sơ qua nó chỉ có như vậy thôi. Thì hy vọng là chúng ta sẽ đón nhận cái bản cập nhật này một cách nhiều hào hứng nhất, và chúc anh em có những cái trải nghiệm tốt nhất dành cho cái trò chơi game Warpath này. Còn bây giờ có lẽ là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Nhìn chỗ này nó cũng màu mè, nó cũng đẹp hơn các bạn ạ nhá. Rồi, bye bye, see you again, have a good time. Subscribe and click like, share my channel. Thank you.